Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi virus zombie bùng phát, tôi đi ra ngoài tìm vật tư, bị thây ma cắn. Những gã lạnh lùng này đứng dậy lau miệng. Bắt đầu tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Tôi bừng tỉnh khỏi cơn mơ, nhìn lại thời gian, đã quay trở lại. 1 tháng trước khi virus zombie bùng phát, tôi mừng vì lần trọng sinh này. Tôi nhận ra rằng nếu đó là sự thật, nên bắt đầu từ bây giờ, chuẩn bị đối phó với thảm họa sắp xảy ra. Bố mẹ tôi bị tôi thuyết phục, hiện tại đã chuyển đến nhà tôi ở. Đây là căn nhà tôi vất vả kiếm được, cũng sẽ là pháo đài để tôi đối phó với thảm họa. Chúng tôi đã liên hệ với thợ sửa chữa. Tất cả các cửa sổ trong nhà đều được thay bằng kính chống đạn, cũng lắp đặt cửa an toàn chống trộm. Sư phụ lắp đặt cười ha ha nói, trừ khi là có người dùng pháo, đánh bom liên hoàn, nếu không thì không mở được. Sau đó chúng tôi mua miếng năng lượng mặt trời và lắp đặt bể nước ở một nửa ban công, dùng để thu nước mưa. Còn 10 ngày tới, chúng tôi làm việc của mình, chuẩn bị đủ đồ tiếp tế. Chỉ còn 3 ngày nữa, bố mẹ tôi và tôi nằm trên ghế sofa, yên lặng chờ đợi ngày này đến. Nhưng gió thổi từ bên ngoài vào giữa đêm nói với tôi, sự việc chắc chắn không đơn giản như vậy. Chẳng lẽ trước khi dịch bệnh bùng phát, thời tiết còn nhanh chóng hạ nhiệt nữa sao? Bởi vì tôi cũng không rõ, kiếp trước còn chưa sống đến lúc đó. Sáng hôm sau, chúng tôi đã ăn một số bánh bao nhỏ bên ngoài. Bố thì âm thầm vui mừng, không ăn nữa thì sau này sẽ không có cơ hội. Hôm nay chúng tôi lại mua thêm một ít chăn bông, chăn dày. Sau khi đóng cửa lại, một cảm giác thỏa mãn nảy sinh. Ngày thây ma bùng phát, xác sống trên đường phố không còn lý do đã xông tới tấn công con người và những phương tiện công cộng. Những người không có thời gian lấy vật tư trở thành bữa ăn lớn đầu tiên của lũ thây ma. Bố mẹ nhìn cảnh tượng đẫm máu bên ngoài, liên tục cảm khái. May mắn khi lần đầu tiên tin lời tôi nói, bộ não của người đó đã bị đập ra hết rồi. Sao mà tốc độ đi lại vẫn như người bình thường vậy? Người dưới lầu thật đáng thương. Chúng tôi không phải là đấng cứu thế, năng lực có hạn. Cứ như thế, chúng tôi đã sống sót qua 2 ngày với đủ số vật tư. Hôm nay tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn, là một số người sống sót trong nhóm chủ sở hữu tiểu khu đang bắt đầu thống kê. Rồi điện thoại đổ chuông. Cứ nhận đi, có lẽ tổ chức cứu hộ đã đến rồi. Tôi lập tức nhấn nút từ chối cuộc gọi. Không được, tuyệt đối không thể bắt máy. Chúng ta hiện tại căn bản không cần giải cứu. Mới có 2 ngày, cứu hộ chắc chắn không nhanh như vậy. Hơn nữa nếu muốn thống kê số lượng người, tại sao phải đợi qua 2 ngày mới thống kê? Thấy tôi không nghe máy, trong nhóm chủ sở hữu, tôi bị họ điên cuồng tắc tê. Tôi chợt nhận ra một chuyện. Chúng ta có thể đã bị theo dõi rồi, vì thời gian quá khẩn cấp. Khi chúng tôi tích trữ hàng hóa, chúng tôi chỉ tránh chủ sở hữu. Nhưng có thể có ai đó đã theo dõi chúng tôi. Trong camera giám sát, hoàn toàn có thể ghi lại đầy đủ toàn bộ quá trình tích trữ hàng hóa của chúng tôi. Lời nói vừa dứt, giống như xác nhận những gì tôi nói. Quản lý tiểu khu gửi một cái WeChat đến đây. Cô Lý, xin lỗi vì đã làm phiền. Bây giờ rất khẩn cấp. Dự trữ của tiểu khu đã cạn kiệt. Bên ngoài lại toàn là quái vật ăn thịt người, không thể ra ngoài. Trước đây thấy nhà cầu tích trữ rất nhiều vật tư, hy vọng có thể chia ra một ít. Chúng tôi sẽ mua lại với giá cao nếu có thể. Nếu đọc được tin nhắn này, xin vui lòng suy nghĩ một lúc rồi nói. Cứ giả vờ như không nhìn thấy, đừng trả lời. Đừng quên, mặc dù chúng ta mua đủ vật tư, nhưng không có vũ khí. Bố mẹ tôi và tôi đã lục soát cả căn phòng, cuối cùng tìm thấy cây búa nhỏ bên trong hộp sửa chữa. Ngoài ra còn có dao làm bếp, là vũ khí phòng thủ của chúng tôi. Chỉ có thể mang, hy vọng sẽ xây dựng một ngôi nhà giống như một cái hầm ở đây. Trong tiểu khu, hình như có hơn phân nửa người đã bị nhiễm virus zombie. Nghĩ đến đây, tôi đi đến cửa sổ. Bên ngoài trời mưa to, cơn mưa dày đặc, ngay cả tòa nhà đối diện cũng có chút. Còn trong tiểu khu, xác sống đi lang thang bên dưới, dung kính thiên văn đều là bóng mờ. Khi mở cửa sổ, sẽ có một mùi hôi khó tả. Trong không khí, kể từ khi virus bùng phát, máy lọc không khí ở nhà chưa từng tắt. Bố mẹ không biết khi nào đến bên tôi. Cùng tôi nhìn cơn mưa ngoài cửa sổ, thảo lua. Cơn mưa này thật kỳ lạ. Họ đã sống ở đây cả đời, cũng chưa từng thấy trận mưa nào lớn như vậy. Ngày thứ 3 của ngày tận thế, cơn mưa ở bên ngoài vẫn còn rất to. Giống như dự đoán trước đó, có rất nhiều cư dân đã bắt đầu xôn xao. Mặc dù chúng tôi sống trên tầng cao nhất, nhưng trong tình huống mở cửa sổ, tiếng xác sống dưới lầu vô tình đâm vào thùng rác. Chúng tôi đều có thể nghe rõ. Và chúng tôi đã lắp đặt miếng đệm cách ly âm thanh của nhau. Ngày thứ 4 của ngày tận thế, sống ở đối diện tòa nhà của chúng tôi. Cuối cùng có người không nhịn được nữa, bắt đầu ra ngoài tìm thức ăn. Bên kia là một thanh niên đang hành động. Động tác rất nhanh nhẹn. Qua kính viễn vọng, có thể nhìn thấy anh ta bọc mấy lớp vải cà tân trên giày. Xem ra cũng là lo lắng phát ra âm thanh sẽ thu hút xác sống đế.
Chỉ thấy sau khi anh ta ra khỏi tòa nhà tiểu khu, lấy ra một vật thể màu đen từ trong túi ra, sau đó dùng tư thế ném bánh bay chuyên nghiệp, ném vào vị trí ở gần đó. Cũng chính là dưới tòa nhà của chúng tôi. Rất tốt, thật sự là không tự tìm đường chết sẽ không chết mà. Phát huy tinh thần ích kỷ tuyệt đối. Giây tiếp theo, tôi nghe thấy tầng dưới của tòa nhà mà chúng tôi đang ở có một âm thanh kinh thiên động địa. Khi âm nhạc vang lên, người đàn ông nhanh chóng chạy về phía trước, xông đến chiếc xe ở cách đó 100 mét. Tất cả thây ma bị tiếng nhạc thu hút, tập trung bên dưới căn hộ của chúng tôi. Còn người dũng cảm kia thì đã lái xe đi rồi. Người này sao lại như vậy? Đã từng gặp tên ngốc, nhưng chưa từng thấy tên nào ngu ngốc đến vậy. Bài hát thu hút toàn bộ thây ma đi lang thang trong tiểu khu đến đây. Ngay cả khi không dùng đến kính viễn vọng, những người trong các tòa nhà tất cả đều đang theo dõi phản ứng của chúng tôi. Bố cũng tức giận mắng, ngu xuẩn, vì sống sót mà dẫn tất cả thây ma đến tòa nhà của chúng ta. Mẹ tôi cau mày, lo lắng cửa tiểu khu ở tầng dưới là cửa kính. Cho dù kính có dày, dưới sự va chạm không ngừng của những thây ma đó cũng không kiên trì được lâu. Tôi an ủi, mẹ, đừng lo lắng. Thang máy của chúng ta là một thang một hộ. Hơn nữa lối thoát hiểm còn có thiết bị chặn cửa. Nhà chúng ta lại ở tầng cao, ngay cả khi chúng lên đây cũng cần thời gian. Hình như tôi quên mất điều gì đó. Điện thoại trong tay rung lên một lúc. Gia đình chúng tôi bị thây ma vây quanh nhưng không sợ hãi, mà là cầm loa để thu hút nhiều thây ma hơn. Thậm chí còn ném thịt bò tươi ra để giữ chúng lại. Và tất cả những chuyện này là vì tôi đã trọng sinh trở lại, nhớ lại hôm nay bị quản lý tiểu khu cướp nhà. Vì vậy, chúng tôi thu hút xác sống để tạo thành một vòng vây. Như vậy bên quản lý không thể thành công. Hơn nữa số vật tư của chúng tôi sớm đã tích trữ đủ. Ngay sau khi tôi làm rơi một miếng thịt bò dính máu, quả nhiên có tin nhắn của bên quản lý gửi đến. Cô Lý, cô có ở nhà không? Bên dưới tòa nhà của cô đầy thây ma, có cần giúp đỡ không? Tôi và bố mẹ nhìn nhau, rồi tôi đưa điện thoại cho bố. Bố trực tiếp dùng ghi âm giọng nói truyền thành tin nhắn văn bản. Xin hỏi cậu định giúp như thế nào? Bên kia rất nhanh trả lời. Họ tuyên bố có trợ lý cảnh sát trong phòng quản lý và được trang bị súng, nhưng bọn họ cần chúng tôi dùng vật tư trao đổi. Bố bất động thanh sắc, tiếp tục trả lời. Khoảng cách xa thế này, làm thế nào chúng tôi có thể đưa vật tư cho các người được? Chúng tôi biết rõ mái nhà của khu dân cư đều thiết kế có độ dốc, nhưng mái nhà của chúng tôi, mái nhà được niêm phong hoàn toàn bằng kính chống đạn. An toàn không một bối lo. Tôi thấy trước đây khi nhà cô vận chuyển vật tư, có dùng dây thừng thô, bỏ thức ăn và nước vào túi. Sau đó dùng dây thừng trực tiếp ném đến góc chéo là được. Chúng tôi sẽ sắp xếp người đi lấy. Đối phương trả lời quá nhanh. Điều này cho thấy họ đã lên kế hoạch từ rất lâu rồi. Tôi nói ra thắc mắc của mình. Con không thể tin họ. Đồn cảnh sát cách chỗ chúng ta rất xa. Không có tiếng xe cảnh sát vào ngày virus bùng phát. Hơn nữa có nhiều thây ma như vậy. Tiếng súng vừa vang lên, căn bản không kịp đánh. Làm sao có thể dẫn tất cả thây ma dưới lầu đi được? Mẹ tôi cũng gật đầu. Vạn Tử nói đúng. Sợ là họ đang đặt bẫy cho chúng ta. Cuối cùng, chúng tôi nhất trí quyết định sẽ không nhiều lời với quản lý tòa nhà nữa. Ngày thứ 5 tận thế bùng phát. Cảm giác quen thuộc khiến tôi phản ứng lại ngay lập tức. Cửa kính bên dưới tòa nhà tiểu khu bị thây ma phá vỡ. Kiếp trước tôi cũng như vậy, sau đó bị cắn chớt. Trong lòng tôi luôn có một bóng ma, mà đời này ba mẹ luôn ở bên cạnh tôi. Vật tư đầy đủ khiến tôi yên tâm. Đối với những người khác trong tiểu khu, vì thiếu vật tư mà ra ngoài tìm kiếm thức ăn. Sau đó bị thây ma tấn công và ăn thịt. Vào buổi chiều, tín hiệu mạng bị gián đoạn hoàn toàn. Ngay sau đó là mất điện và mất nước. Chúng tôi trực tiếp chuyển sang sử dụng năng lượng mặt trời. Lúc này bên ngoài lại tiếp tục có mưa to. Nhiệt độ trong nhà giảm mạnh. Chúng tôi phải mặc áo cotton dày. Bố và tôi không đứng bên cửa sổ, cẩn thận quan sát động tĩnh ở bên ngoài. Đột nhiên nhìn thấy hai người đàn ông và một phụ nữ ở tòa nhà đối diện. Hai người đàn ông cầm dao làm bếp và gậy gỗ. Họ tìm kiếm từng tầng một. Người phụ nữ đi phía trước gõ cửa. Hai người đàn ông bảo vệ xung quanh. Chỉ cần vừa mở cửa, họ sẽ trực tiếp xông thẳng vào và đóng cửa lại. Khi tôi thấy họ đi ra, trên mặt và vũ khí toàn là máu, tôi mới nhận ra họ đang làm gì. Dùng phụ nữ làm lá trá, làm giảm sự cảnh giác của người trong nhà, sau đó xông vào cướp vật tư. Không đồng ý thì trực tiếp giết người. Chỉ vài ngày trôi qua, tất cả cư dân trong tòa nhà đều hoảng loạn cao độ. Còn tòa nhà của chúng tôi, bởi vì có nhóm thây ma ở tầng 1, may mắn tránh được một kiếp. Chúng tôi lặng lẽ kéo rèm cửa. Cả nhà ngồi quanh bàn ăn thịt nướng. Ngày thứ 8 tận thế bùng phát. Sáng sớm vừa tỉnh lại, dùng kính viễn vọng đã không nhìn thấy thây ma lang thang trong khu phố nữa. Mẹ mở một khe hở nhỏ. Hơi nóng ngột ngạt và ẩm ướt tiến qua khe hở cửa sổ, lập tức tiến vào. Thấy vậy vội vàng đóng cửa sổ lại. 12 giờ trưa. Không biết là người nào ném một cái lon ra ngoài cửa sổ. Âm thanh lon rơi xuống mặt đất, thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Mọi người đều hít thở và chờ đợi. Vẫn không có thây ma xuất hiện. Xác sống đâu? Không thể chỉ qua một đêm.
chính phủ liền tiêu diệt sạch lũ thây ma được. Mẹ nghi ngờ nói, không thể nào. Hiện tại, nước, điện và mạng vẫn chưa trở lại bình thường. Chắc là không nhanh như vậy đâu. Hơn nữa, nếu đó là hành động của chính phủ, chúng ta không thể không nghe thấy tiếng động nào được. Tôi đồng ý với bố. Khi tất cả mọi người đều hưng phấn nhảy ra ngoài, bố mẹ và tôi không vui lắm. Tôi nhìn lên bầu trời. Bầu trời đỏ, làm cho trái tim tôi dâng lên một cảm giác bất an. Bố mẹ, sắc trời hôm nay có vẻ không ổn. Tôi nhắc nhở. Không phải là lũ lụt đến chứ? Mẹ nhỏ giọng thì thầm. Lũ lụt ở đâu ra? Bố tôi hỏi ra thắc mắc của tôi. Bên phải khu phố của chúng ta có sông Phủ Nam. Hai người quên rồi à? Sắc mặt mẹ tôi lo lắng, bố tôi và tôi phản ứng lại ngay lập tức. Vị trí của tiểu khu chúng tôi nằm ở trung và hạ lưu sông Phủ Nam, cách cổng vào không xa. Hơn nữa xác sống biến mất chỉ trong một đêm. Tôi sợ là chúng đã cảm nhận thấy gì đó. Bố nhanh chóng chạy tới bên cửa sổ, lớn tiếng hét với dưới lầu. Nhanh lên tầng cao, lũ lụt đang đến, mau chóng chạy đi. Đừng chuyển đầu nữa, mau rời khỏi tầng 1. Gầm cổ hét lên mấy lần, giọng nói của bố đã ngừng lại, chắc là dây thanh quản bị kéo căng quá rồi. Nhưng mà người dưới lầu nguyện ý nghe theo vẫn là rất ít. Mọi người chỉ muốn đi lấy thêm đồ tiếp tế. Chờ tôi lấy kính viễn vọng lên nhìn xuống lầu. Mới phát ha, những người ở dưới lầu đang vội vàng ôm đồ tiếp tế bỏ chạy ào. Tôi mới chú ý thấy sóng lớn từ đầu bên kia cổng tràn vào. Bố mẹ, lũ lụt đến rồi, tôi thốt lê. Mọi thứ xảy ra tiếp theo quá nhanh, nước từ từ tràn vào. Sau đó dòng nước dần trở nên mạnh hơn, chỉ 2 phút trôi qua, nước đã dâng lên cao đến hông người. Khắp nơi đều là tiếng la hét. Hầu hết mọi người đều điên cuồng leo lên cầu thang. Người chạy chậm đã bị nước nhấn chìm. Tôi đóng kín cửa sổ lại. Tòa nhà đang đối diện với dòng nước. Cửa sổ tầng 2 và tầng 3 trực tiếp bị đập vỡ. Chỉ trong nháy mắt thôi, mực nước đã dâng cao lên, vượt qua tầng 2 rồi. Lực tác động lúc này nhỏ hơn nhiều. Chúng tôi vẫn còn sợ hãi. Khi cúi đầu, tôi chợt nghĩ nếu vài ngày nữa lũ lụt rút đi thì tốt biết mấy. Nhưng nếu vẫn cứ như vậy thì sao? Rõ ràng thịt đầy nhà, mọi người lại ăn bánh quy. Thậm chí còn đánh nhau vì vụn bánh quy. Thì ra là do người phụ nữ này trọng sinh trở về, dự trữ đầy đủ vật tư trước. Tuy nhiên, những cư dân ở tầng trệt vẫn đang cãi nhau. Cứ như thế, lại trôi qua thêm mấy ngày trong sợ hãi. Để tránh bị ngửi thấy mùi, mấy ngày nay cả nhà đều ăn chay. Hôm nay lũ lụt đột nhiên ngừng lại. Mực nước hạ xuống tầng 9. Nhiệt độ buổi chiều đột ngột tăng lên 26 độ. Sau đó, mỗi tiếng đều tăng lên một chút. Chúng tôi cởi áo cotton dày trên người ra, bật máy tạo độ ẩm. Cho dù có điều hòa cũng không dám mở. Tôi và bố đặc biệt đến bể chứa nước lấy 2 chậu nước lớn xuống, để trong tủ đông cho nó đóng băng. Mẹ thì thay ga trải giường của 2 căn phòng. Nếu không ban đêm người ta căn bản không ngủ được. Có lẽ là do sự biến mất của xác sống, làm cho cảm xúc của hầu hết mọi người đều trở nên táo bạo. Khi mở cửa sổ ra, thỉnh thoảng còn có thể nghe thấy những cuộc trò chuyện mơ hồ. Ngày thứ 16 mặt thế bùng nổ. Mực nước giảm xuống tầng 5. Nhiệt độ trong nhà vào ban ngày là 48 độ, nhiệt độ trong nhà vào ban đêm 40 độ. Nhiệt độ tăng cao khiến trong nhà sử dụng điện nhiều hơn. May mà thời gian trước, may mà có lắp tấm pin năng lượng mặt trời, muốn dùng như thế nào thì dùng. Mặc dù mỗi ngày đều phải đóng băng mấy chậu đá lớn để làm mát trong nhà, nhưng điện vẫn đủ dùng. Buổi trưa khi tôi và bố mẹ đang ăn cơm, cửa sổ phòng khách hơi mở. Nghe thấy từ bên ngoài liên tục truyền đến tiếng kêu cứu. Cứu mạng với. Xác sống lại đến rồi. 2 chữ thây ma vừa mới xuất hiện. Tôi và bố mẹ nhìn nhau, vội vàng chạy qua. Chỉ thấy trong nước có rất nhiều người đều đang giãy giụa. Trên mặt nước cũng xuất hiện từng mảnh màu đỏ. Bố mẹ, 2 người nhìn kìa, trong nước có thây ma. Lúc đầu còn có người muốn đi cứu, nhưng sau khi nhìn thấy xác chết trong nước, mọi người đều bỏ cuộc. Chúng tôi chỉ có thể trơ mắt nhìn mấy chục người dưới nước bị thây ma kéo xuống nước, bỏ mạng. 2 ngày nay nhiệt độ cao, có rất nhiều người đều chạy đi bơi để hạ nhiệt. Không ngờ tới, thây ma lại bất ngờ xuất hiện trở lại. Sự xuất hiện của xác sống ở trong nước khiến tiểu khu lại quay về vẻ yên tĩnh vốn có. Tôi ra hiệu cho bố mẹ giữ im lặng. Tôi vào phòng ngủ và mang máy tính ra. Trong camera giám sát, có 5-6 người đàn ông đứng ở các thoát hiểm, dùng vũ lực để phá khóa. Họ vừa loay hoay vừa nói chuyện. Các anh chắc chắn là ở đây có người sao? Chuyện này còn phải nghĩ sao? Cửa này không mở được, chắc chắn là bị người bên trong khóa lại rồi. Gã béo ở trên hành lang vẫn luôn lau mồ hôi, không kiên nhẫn nói rằng trước khi tận thế đến,
Ông đây sống ở đối diện nhà của họ được cải tạo trước ngày tận thế, còn dán kính chống nhìn trộm. Tôi thấy họ mua cả một xe tải chở nước uống và rất nhiều thứ khác. Kể từ lúc họ quyết định lúc nửa đêm sẽ lẻn vào. Cuộc trò chuyện từ bên trong tai nghe truyền đến làm cho tôi và bố mẹ tôi lo lắng. Tôi nhìn ba. Ba, bố có cách nào không? Những người đó chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Chúng ta phải chuẩn bị trước. Lời nói vừa dứt, chúng tôi mới phát hiện ra mẹ tôi đã không ra ngoài trong một thời gian dài. Bố và tôi nhìn nhau đầy nghi ngờ. Chạy vào phòng ngủ. Liền nhìn thấy mẹ tôi vừa loay hoay với ống nghiệm chứa nước thuốc trong tay, vừa nói: nhóm người đó nhất định sẽ quay trở lại. Chúng ta không có vũ khí. Tôi lấy ít thuốc, đến lúc đó có thể bôi lên trên dao làm bếp. Đề phòng vạn nhất. Nửa đêm hôm sau, đám người mặc đồ da của Nhiên đến rồi. Lần này trong tay họ có công cụ. Bố mẹ, bọn họ đến rồi. Tôi vội vàng gọi bố mẹ đến, cùng nhau nhìn vào màn hình giám sát máy tính. Đối với chúng tôi mà nói, hiện tại thứ nguy hiểm nhất không phải là thây ma trong nước bên dưới tiểu khu, mà là những người đứng bên ngoài, trên tay đã từng dính máu. Bên trong cửa có 2 cái chặn cửa, nhưng họ vừa trẻ vừa mạnh. Một tiếng sau đó, cửa thoát hiểm đã được mở ra. Sau khi cậy ra, đầy mặt vui mừng, bên trong có hàng lớn, chỉ thấy người đàn ông cầm rìu chém về phía cổng. Nhưng tôi không lo lắng, đây là cửa chống va chạm cấp ngân hàng, chỉ dùng sức lực bình thường thì căn bản không thể phá được. Những người bên ngoài đang rất tức giận, lấy tất cả các loại công cụ trong tay và bắt đầu đập. Một tiếng sau đó, họ phun nước bọt vào cánh cửa, từ từ rời đi. Sau đó, cứ vài ngày họ lại đến đập cửa một lần. Người ngoài cửa không thể phá cửa chống va chạm, quay người lại và bắt đầu ra tay với những người khác, cứ giả vờ đáng thương xâm nhập. Tôi thường nghe thấy tiếng hét chói tai trong hành lang. Quả nhiên, điều đáng sợ nhất trong ngày tận thế chính là lòng người. Ngày thứ 8 tận thế bùng phát, sáng sớm tôi nghe thấy trên đỉnh đầu có tiếng rung động truyền tới, là tiếng trực thăng. Lúc này còn dùng trực thăng. Ngoài chính phủ thì không còn ai nữa. Mắt bố mẹ tôi và tôi sáng lên, đi thẳng lên gác mái. Nhìn qua cửa kính trên gác mái xem tình huống bên ngoài. Chỉ thấy một chiếc máy bay trực thăng đang bay lượn cách gác xếp 2 mét. Kính trên gác mái được đóng chốt, không thể mở được. Chúng tôi lấy tay ra hiệu với phi công. Muốn nói chuyện chỉ có thể đến cửa sổ phòng khách. Khi phi công ngồi trên bàn ăn thịt nướng. Tận thế bắt đầu lâu như vậy rồi, vẫn còn nhiều vật tư đến vậy. Sau khi nói cha biết rằng đất nước đã có cách để dọn dẹp thây ma. Lại vài ngày nữa trôi qua, dưới lao lại có tiếng gầm rú vang lên. Xác sống qua vài ngày nữa là được dọn sạch. Cuối cùng chúng tôi đã sống sót sau thảm họa. Cả nhà ngồi gọn gàng trước bàn ăn lẩu, uống nước trái cây, hạnh phúc trọn vẹn.